Chỗ này nước xiên quá, không qua được, đi vòng lên trên em. Nhá, đi vòng lên trên kia chắc là đi qua được. Chỗ này không qua được đâu. Qua chỗ này đi. Bám vào cây này nhá. Chắc rồi chứ. Rồi. Sợ quá. Đang mùa mưa lũ nữa, đừng có đi suối to này, đi sợ lắm. Mày đấy. Con đừng có đi nữa nhé. Để đấy các bạn đi thay quần áo đi. Đấy nhóm lửa cho ấm chắc là em có thấy lạnh không? Hơi lạnh tí đấy. Anh nhóm bếp rồi à? Đi sửa ấm nhé. Mưa nước nó cũng nguy hiểm lắm, sau đừng có đi qua bên đấy nữa. Nước to đấy, sợ thật đấy. Nước mưa to là đúng đấy. Tôi đi sáng ở nhà có cái mưa đâu, đi đến đấy có cái mưa to vậy chứ. Anh có đun nước ấm thì nó sôi cho em này uống, không mà sợ bị cảm. Uống nước ấm mà không bị cảm. Em ngồi đây sưởi ấm nhé. Rồi tí nữa nước sôi tạo mưa quá. Trời mưa suốt thế này.
thơm đấy. Anh đun nước nhân trần. Nước sôi rồi. Sôi rồi. Anh đun nhân trần à? Ừ. Thơm đấy. Anh cũng uống luôn. Bát. Ấm người. Em đi sắm ra làm. Em mới làm này. Lâu không được ăn à? Em nên mưa tí. Làm đi nó cho anh ăn thôi. Bánh chim đi làm. Mưa ấy, em vào nhà làm rất ướt. Mưa nhỏ không sao đâu. Mưa trong khi là Em ở đây làm. Anh đi đâu? đi lấy cái tấm ván này làm cái ghế ngồi ấy, ghế kia.
Đóng đinh lại. Nhiều khi sẽ lên. Rồi. Đây của anh. Nhớ. Không có em hỗ trợ mai ngồi nó lại không chắc. Đỡ lên nhé. Rồi, cái đi. Đấy. Tay. Đó, rồi. Nó tin tưởng. Đó. Đấy. Được rồi. Chưa. Đỉnh chặt. Ok không? Rồi, đừng cái. Hết nhỉ? Này, trải nghiệm thế nào? Đưa cái đấy. Để anh đóng lại. Đấy. Được đấy. Ngồi chắc chắn hơn không? Đó. Cái này. Chắc chắn không? Được. Một lần nữa. Rồi. Và không phải. Đủ hôi thôi. Hay là những cái gì? Không phải. Thôi không làm nữa. Làm cái này đủ ngồi thôi. Thì thôi. Rồi. Cái này ngồi hết. Làm một cái đấy cho em ngồi được. Anh ngồi cái cũ. Với cái đấy em cho vào tí tí ngồi rồi. To rưỡi.
quay lại đợi tí. Ừ. Nó khô. Thì nhiều. Nóng lắm ấy. Đấy. Bị bỏng hết. Đỏ. Chị bỏ hồn nha. Ngon đấy. Ngon nhé. Ami tí nữa làm bánh về lại không ăn được. Hồi xưa tao ăn sản xuất mà chả thấy ngon, bây giờ ăn không ngon thế nhỉ? Bây giờ lâu lâu mới ăn một bữa, lâu lâu mới ăn một lần chứ. Hồi xưa thì đói ăn suốt nhỉ. Hồi xưa anh được ăn không? Chả ăn suốt đấy. Hồi xưa em cũng ăn. Giờ em gặp anh ấy, chả thấy nồi của anh có phán à? Không nhớ là. Giờ nhớ lại những ngày tháng ấy, nhờ cái củ này mà để cho anh vẫn còn tồn tại đến bây giờ ấy. Nhuyễn quá rồi. Anh lấy hộ em cái đĩa. Cho em một chút dầu. Nhuyễn này. Em một chút dầu để Để đi ạ. ừ. Anh sang bên này để em bên này giá. Nhão lắm rồi. Cái mùi thơm thơm rồi. Thơm rồi. Đây này. Vào ươm. Được, cái này được. Có vẻ ngon đấy. Rồi, làm một ngày tí nữa ăn được. Quá. Đây thì mật ong đấy.
mật ong đến đây. Đây đây anh chứ. Chưa? Đúng rồi. Wow. Mê không? Wow. Được đấy. Ngon. Anh ăn ngon khít. Làm to thế thì nghẹn đấy.